Yo, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Burgen. Hôm nay tụi mình sẽ đến Shibuya, một trong những khu phố năng động và biểu tượng nhất Tokyo. Shibuya là trung tâm thời trang, âm nhạc và văn hóa giới trẻ Nhật Bản, nơi mà các xu hướng mới nhất của Nhật thường bắt nguồn từ đây trước khi lan ra cả nước. Thời kỳ bùng nổ kinh tế Nhật Bản những năm 1960, Shibuya trở thành tâm điểm của văn hóa giới trẻ. Các cửa hàng thời trang, hộp đêm và quán cà phê mọc lên như nấm. Điểm đầu tiên và không thể bỏ qua khi đến Shibuya chính là giao lộ Sakamoto, hay còn gọi là Shibuya Crossing. Tên chính thức là Shibuya Ekimae Kosaten, tức là giao lộ trước ga Shibuya, nhưng cả thế giới biết đến nó với cái tên Sakamoto Crossing. Sakamoto ở đây mang nghĩa hỗn loạn theo nghĩa tốt. Khi đèn xanh bật lên, tất cả các hướng xe cộ đều dừng lại và người đi bộ có thể băng qua theo mọi hướng, ngang, dọc, chéo cùng lúc. Mỗi lần đèn xanh có thể tới 3.000 người cùng băng qua, và mỗi ngày có khoảng 260.000 đến 500.000 lượt người qua lại. Giao lộ này được Sakamoto hóa vào năm 1973, khi Shibuya Bako khai trương và lượng người đổ về khu vực này tăng gấp 3 lần chỉ trong một thời gian ngắn. Tín hiệu đèn đỏ kéo dài 120 giây, và trong 120 giây đó, hàng nghìn người tập trung hai bên chờ đèn, rồi khi đèn xanh bật lên, cả đám người tràn ra như làn sóng. Hiện tượng này thường được so sánh với Times Square New York, nhưng Shibuya Crossing có cái gì đó đặc biệt hơn ở chỗ dòng người di chuyển theo mọi hướng mà không ai va chạm vào ai. Như một điệu nhảy tự phát, được cả nghìn người đồng diễn mà không có đạo diễn. Giao lộ này đã xuất hiện trong rất nhiều bộ phim Hollywood và được livestream 24/7 trên nhiều kênh YouTube quốc tế. Thập niên 1990 là thời hoàng kim của Shibuya, khi Shibuya 109 là thánh địa của phong trào Gyaru. Các cô gái trẻ với phong cách make up đậm, tóc nhuộm và giày platform, một trong những trào lưu thời trang độc đáo nhất của Nhật. Đặc biệt, ga Shibuya đang được cải tạo toàn diện bên dưới. Đây là một trong những ga phức tạp nhất Nhật Bản vì có tới 9 tuyến tàu khác nhau, đi qua ở nhiều tầng khác nhau, và mỗi tuyến lại do một công ty khác nhau quản lý. Ăn trưa hôm nay, bọn mình đã đặt trước ở Zao, quán ăn độc đáo nơi khách tự câu cá rồi ăn ngay tại chỗ. Zao là chuỗi hàng có concept rất đặc biệt. Bên trong có bể nước lớn với cá tươi. Khách thuê cần câu và tự câu lấy cá của mình, sau đó chọn cách chế biến. Zao là chuỗi nhà hàng có nguồn gốc từ Fukuoka, và đặc điểm nhận dạng của tất cả các chi nhánh là bên trong có một con thuyền gỗ lớn đặt giữa quán. Khách ngồi trên thuyền và câu xuống bể nước bên dưới. Tự câu được cá thì giá cũng rẻ hơn so với đặt trực tiếp. Ví dụ cá tráp thường giá 4.950 yên nếu đặt bình thường, nhưng nếu tự câu thì chỉ 3.828 yên. Các loại cá thường có trong bể gồm có cá tráp, cá bơn, cá tráp vàng, tôm hùm, bạch tuộc, bào ngư. Tùy theo mùa và nguồn hàng mỗi ngày có thể khác nhau. Cần câu thuê với giá 110 yên một cái. Về không gian, quán được trang trí theo phong cách thuyền đánh cá truyền thống. Lưới đánh cá treo khắp nơi, đèn lồng, biển hiệu cũ, rất photogenic và có nhiều góc chụp ảnh đẹp. Điều mình khá thích là khu tranh tô màu miễn phí. Quán chuẩn bị sẵn tranh vẽ theo chủ đề cá biển và bút màu cho khách tô trong lúc chờ ăn. Tranh nào tô xong và đẹp sẽ được nhân viên chọn treo lên tường quán. Nên dọc tường quán có rất nhiều bức tranh của khách từ trước đến nay. Đây là chi tiết nhỏ nhưng rất thú vị, vừa giúp khách có thứ làm khi chờ, vừa tạo ra một bộ sưu tập tranh rất sống động và đa dạng phong cách trên tường quán. Đặc biệt với trẻ em thì Zao gần như là thiên đường, vừa câu cá, vừa tô màu, vừa nghe trống. Không có đứa trẻ nào không thích.
Cá mình câu được sẽ được tận dụng để chế biến rất nhiều món, không lãng phí bộ phận nào. Kể cả xương cá cũng có thể chế biến thành món snack cho khách ăn. Tất nhiên là các món đều mất tiền chế biến, nhưng rẻ cực kỳ. Điểm thú vị nhất của Zao là cái trống lớn đặt giữa quán. Mỗi khi ai đó câu được cá, nhân viên sẽ đánh trống và cả quán vỗ tay chúc mừng. Không khí rất vui và náo nhiệt. Tiếng trống này không chỉ để vui, nó còn là tín hiệu để nhân viên biết có cá cần mang đi chế biến và bạn nào cần phục vụ tiếp. Nói chung Zao là loại nhà hàng mà ăn ngon chỉ là một phần. Các trải nghiệm tổng thể mới là thứ làm người ta nhớ mãi. Hôm đó tụi mình câu được 2 con cá tráp, một con nhỏ và một con cỡ lớn. Câu được cá xong thì nhân viên sẽ đưa ra menu chọn cách chế biến, và tùy theo kích cỡ cá mà số món có thể làm sẽ khác nhau. Con cá tráp nhỏ thì tụi mình chọn làm 2 món là sashimi cá tráp tươi thái lát mỏng, ăn với wasabi và nước tương, và sushi cá tráp, cơm sushi nắm tay cuộn với lát cá tráp tươi đặt lên trên. Đầu cá thì nấu súp miso. Vị ngọt của đầu cá hầm cùng dashi và miso tạo ra một tô súp rất đậm đà. Còn cá tráp lớn thì làm được nhiều món hơn. Tụi mình chọn 5 món. Đầu tiên là carpaccio. Tên gốc là món Ý, nhưng ở Nhật thì thường làm với cá tươi thái lát siêu mỏng, rưới dầu ô liu, nước chanh, muối và tiêu, đôi khi thêm phô mai bào. Nhìn rất đẹp mắt vì lát cá được xếp ra đĩa trông như cánh hoa. Tiếp theo là cá chiên bột. Vỏ ngoài giòn tan, bên trong thịt cá mềm và ngọt tự nhiên. Chấm với nước chanh và muối thì rất ngon. Thứ ba là chigenabe, lẩu kiểu Hàn Quốc nấu cùng với cá. Nước dùng cay và chua từ kim chi, cho thêm đậu hũ và rau. Thứ tư là niniku soyuyaki, tức là cá nướng tương tỏi. Cá được ướp tương và tỏi rồi nướng. Mùi thơm bay ra rất hấp dẫn. Thịt cá đậm đà, thấm đều gia vị. Và cuối cùng là kabutoni, hay còn gọi là nấu đầu cá sốt tương. Đầu cá được hầm nhừ trong hỗn hợp nước tương, mirin, sake và đường cho đến khi thấm đều và mềm tan. Đây là cách chế biến đầu cá rất truyền thống ở Nhật Bản, thường gặp ở các quán nhậu lâu đời. Nói chung bữa ăn ở Zao rất đáng nhớ, không chỉ vì đồ ăn ngon mà vì trải nghiệm câu cá, đánh trống, không khí nhộn nhịp. Rất phù hợp để đi với nhóm hoặc đi với bạn bè. Bọn mình đi 5 người, ăn no căng bụng mà giá cũng khá hợp lý. Thực ra chỉ cần câu một con cá lớn là đủ rồi. Đây là lần đầu tiên tụi mình được ăn cá tươi đến như vậy. Sau khi ăn trưa thì bọn mình ghé qua Shibuya Yokocho, nằm ngay trong tòa nhà Miyashita Park. Shibuya Yokocho là khu ẩm thực mái vòm dài 90 m với hơn 19 quán ăn nhỏ xen kẽ nhau, chủ yếu phục vụ đồ nhậu và đồ ăn vặt Nhật Bản. Concept của nơi này là tái tạo không khí của các khu phố ăn uống truyền thống Nhật Bản, Yokocho, nhưng trong một không gian mới hoàn toàn.
mở cửa năm 2021. Dù mới nhưng không khí khá ấm cúng, đèn vàng, biển hiệu cũ kỹ theo phong cách Showa. Tiếng nói chuyện ồn ào, mùi đồ nướng bay ra, rất khác với phần còn lại của Shibuya hiện đại. Bọn mình đi vào giờ chiều nên là chưa có khách. Nếu đi vào buổi tối thì nơi đây sẽ náo nhiệt vô cùng. Từ Yokocho, bọn mình đi lên khu sân thượng của Miyashita Park. Miyashita Park là một dự án tái phát triển độc đáo. Toàn bộ khu công viên cũ được nâng lên tầng cao, nằm trên mái của một tòa nhà thương mại dài khoảng 400 mét dọc theo đường Mejidori. Tầng dưới là chuỗi cửa hàng và khách sạn, tầng trên là công viên. Concept này gọi là lập thể hóa công viên, và khi hoàn thành năm 2020 đã được nhiều tạp chí kiến trúc quốc tế đưa tin. Sân thượng Miyashita Park có sân cát khá rộng, trông như một bãi biển nhỏ ngay giữa lòng Shibuya. Kèm theo sân skate, sân bóng leo tường và nhiều khu vực ngồi nghỉ xen kẽ cây xanh. Hôm đó có một sự kiện thể thao đang diễn ra, rất đông người tập trung. Có cả khu thi chạy, thi nhảy. Trẻ em và người lớn tham gia rất nhiệt tình, không khí như một ngày hội nhỏ. Điều thú vị là khu sân thượng này miễn phí vào cửa, và vì nằm ngay trên trục đường chính Shibuya, nên người dân địa phương hay lui tới picnic hoặc ngồi nghỉ chứ không chỉ khách du lịch. Nhìn xuống từ đây là toàn cảnh con đường mua sắm, và xa hơn là các tòa nhà cao tầng của Shibuya, góc nhìn khá đặc biệt mà ít người biết đến. Thật ra Miyashita Park là minh chứng rõ nhất cho cách Tokyo giải quyết bài toán thiếu diện tích xanh trong nội đô. Không mở rộng ra ngoài mà xây lên cao. Tầng hóa không gian để vừa có thương mại vừa có công viên trong cùng một mảnh đất. Quay về ga thì bọn mình ghé qua tượng chó Hachiko, biểu tượng nổi tiếng nhất của Shibuya. Câu chuyện của Hachi bắt đầu từ năm 1924, khi một giáo sư của Đại học Tokyo tiếp nhận một chú chó Akita con và đặt tên là Hachi. Cả hai nhanh chóng kết thành tình bạn sâu sắc. Và dần dần việc đợi giáo sư trở về tại ga Shibuya trở thành thói quen hàng ngày của Hachi. Nhưng bi kịch ập đến bất ngờ. Năm 1925, giáo sư đột ngột qua đời vì xuất huyết não khi đang giảng bài. Hachi không biết điều đó và tiếp tục ra ga Shibuya chờ chủ mỗi ngày trong suốt 9 năm 9 tháng 15 ngày. Cho đến ngày chú qua đời năm 1935 ở tuổi 13. Câu chuyện được đăng lên báo lớn ở Tokyo và lan ra toàn quốc. Hachi trở thành biểu tượng của lòng trung thành và sự chung thủy. Năm 1934, tức là khi Hachi vẫn còn sống, bức tượng đồng đầu tiên đã được dựng lên tại ga Shibuya. Đây là điều cực kỳ hiếm gặp khi một con vật được làm tượng ngay khi còn sống. Tuy nhiên bức tượng hiện tại không phải bức tượng ban đầu. Bức đầu tiên đã bị thu nấu chảy lấy kim loại phục vụ chiến tranh năm 1945. Bức tượng hiện tại là phiên bản thứ hai, được dựng lại năm 1948 sau chiến tranh. Ngày nay, tượng Hachi là điểm hẹn nổi tiếng nhất Shibuya và cũng là nơi check-in không thể bỏ qua của du khách quốc tế. Điểm dừng cuối cùng của ngày hôm nay là Nitori, chuỗi cửa hàng nội thất và gia dụng lớn nhất Nhật Bản. Nitori thường được so sánh với IKEA của Thụy Điển, vì cũng chuyên bán đồ nội thất và đồ gia dụng giá phải chăng, thiết kế đơn giản, gọn gàng. Khác với IKEA thường đặt ở ngoại ô, Nitori có nhiều chi nhánh ngay trong nội thành, rất tiện cho người sống ở Tokyo. Mình hay ghé Nitori mỗi khi cần mua thêm đồ cho nhà. Không gian sạch sẽ, hàng hóa đa dạng, giá hợp lý. Sau một ngày Shibuya khá đầy, từ giao lộ đông nghịt người đến câu cá trong nhà hàng, từ sân thượng nhìn xuống thành phố đến tượng chú chó trung thành, tụi mình kết thúc ngày ở đây theo cách rất bình thường nhất. Mọi người muốn bọn mình đi đâu và review ở đâu thì để lại comment nha. Hẹn gặp mọi người ở clip sau nha. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.